May quá mình đi chợ, mình từ giờ về vừa tới nhà là không mưa, chứ không mưa là không trễ chút nữa bị mất mưa ướt, không hay cho mình. Nóng. Là nóng. Uống cứ muốn nhận ra, khó uống thì cũng vậy. Thuốc bắc mà uống là ăn quạng là nói ra, mà thuốc mà uống nó đi cái ào ào đó là thuốc đó không ra bề, ráng cho nó hết. Bao nhiêu tiền lần lâu đi tìm đi kiếm rồi bàn rồi chắc rồi phơi rồi này kia nọ. Nó mày ói là được rồi. Đây. Ông đi bán thuốc hả? Vâng. Rồi ông bán thuốc hôm bữa thuốc nó hay lắm. Rồi người ta cũng có chặn nữa, ông còn ông đem cho con 2-3 gói. Giờ nó hết rồi, nhưng cần là tôi phải về tôi đi rừng tôi kiếm. Thuốc đó ngon á, uống nó mát. Vâng. Và nó tốt nữa. Thuốc đó là cái thiên nhiên mà đem cho con nha. Con đây cũng có dặn. Có kiếm lắm cô ơi. Thôi để rồi tranh thủ đi kiếm có gì đem ra nha. Đem cho tụi con uống cho nó mát. Vâng. Rồi không đứng đầy được, đừng có kẹt. Cô nấu cơm ăn cơm theo cái đi đó cái mì gói lên mà thì nước nó đòn nầu bên trong đồ khổ quá đi quá có mẹ đi tìm rau bữa nay là không bán cái gì hết, đi ra coi chợ thử rau ghép trong cái nhà bây giờ người ta dặn thuốc giờ mua thả ở đây cũng được nhưng mà đừng có đâu về quanh quanh sớm đó mình kiếm mình chim.
Thuốc chữa bệnh to không? Thuốc hả? Ừ. Thuốc có uống hả? Rồi con uống chưa? Uống rồi, uống hết rồi. À, bữa uống hết rồi đó hả? Bữa nào đem ra ít nữa đi. Để giờ Rồi, cũng chờ. bữa nào có đưa em ra cho nghe. Dạ. Hai cậu. Hai cậu.
chèn hết. Ui, ngon quá. Ngon quá. Đã. Đi rừng mà ăn cái này là thôi, không cơm nào chịu nổi nó. Ngon quá. Đã.
có bị mắc mưa không. Mưa mà sấm sét nữa không dám núp vô cái lùm nào. Người ta cần quá mà mình không đi thì không được. Không phải là mình ham tiền, nhưng mà người ta bệnh hoạn, người ta đang cần. Khổ đó. Thì mình bữa nay không có bữa mai, còn này người ta đang bệnh, người ta uống nó bớt rồi, bây giờ tôi uống tiếp để cho nó dứt hẳn luôn. Bây giờ mình không đi thì khó chịu. Cái gì tính để hồn rừng núi lỡ đôi quá cái rồi quán tiệm đâu nó ra mua. Nước đây rồi về cái không. Quá đã. Cơm đêm mình núi mà đó ăn ở kiểu này. Ăn ít ăn vừa lững cái cần nó đi để ở mưa rồi tết cho nó ra. Cho đi làm công việc ra. Mưa thấy là tới đâu nó tới. Người ta đang cần mình.
Ui da. Có người cứu, ông cái không cần người cứu đâu, ông làm gì thôi ông. Lâu rồi chưa lên nhà ông chơi, biết nghe sao đó. Ông ơi, ông ơi ông. Chắc là ông ở sau chuồng gà ấy. Ông ơi. Ủa? Có ai đây ta? Ông đi đâu nhỉ? Sao ông kia đi đâu vậy ta? Nhà cửa thì tan hoang hết. Có khi nào ông đi làm không nhỉ? Có khi nào ông đang ngủ không ta? Ông ơi, ông ơi ông. Ủa? Ông không có trong này. Ông đi đâu ta? Ông đi đâu rồi nhỉ? Gùi của ông cũng không có ở đây. Có khi nào ông đi làm không ta? Mà giờ trời nắng này mà ông đi đâu? Trời cũng sắp mưa nữa. Mình tính lên xin nước của ông để mình tưới mấy cái cây. Mà giờ ông không có ở đây thì thôi mình tự bật. Ủa? Mình nhớ bật motor rồi mà. Sao không có nước? Để thấy vô coi lại mới được. Ủa? Có điện mà. Sao ta? Có khi là đường ống ở chỗ bữa mình làm nó lại bị cái gì không trời? Hay là tí mình đi xem thử. Mà bây giờ mình cần nước.